Xin chào mọi người, mình là Sang. Hôm nay mình muốn cùng các bạn nói về một vấn đề lớn hơn cả những chuyến đi sự biến mất của các loài động vật hoang dã trên hành tinh này. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về 10 loài động vật đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng, không chỉ là những con số mà là cả một hệ sinh thái đang dần biến mất. Mỗi loài vật mất đi là một phần ký ức, một phần vẻ đẹp của trái đất bị xóa sổ vĩnh viễn. Bảo vệ động vật hoang dã là trách nhiệm của tất cả chúng ta, không chỉ của một tổ chức hay quốc gia nào. Qua video này, mình hy vọng mọi người sẽ hiểu rõ hơn về thực trạng đáng báo động này và có thêm động lực để hành động, dù là nhỏ nhặt. Bây giờ, hãy cùng mình bắt đầu hành trình này nhé. Mở đầu là tê giác đen, một biểu tượng của châu Phi, từng có hàng trăm nghìn cá thể, nay chỉ còn vài nghìn. Nguyên nhân chính là chiếc sừng của chúng bị săn trộm vì những niềm tin sai lầm về giá trị y học và sự xa xỉ. Sừng tê giác chỉ là keratin, như móng tay người, hoàn toàn không có tác dụng chữa bệnh. Nạn săn trộm tàn khốc khiến nhiều tê giác mẹ bị giết, để lại con non bơ vơ. Sự suy giảm của tê giác đen kéo theo mặt cân bằng hệ sinh thái, ảnh hưởng đến cả chuỗi thức ăn. Các khu bảo tồn, chương trình nhân giống và luật chống săn trộm đang được đẩy mạnh, nhưng cuộc chiến vẫn rất cam go. Một số nơi phải cưa sừng tê giác để bảo vệ chúng khỏi săn trộm. Một giải pháp đau lòng, chừng nào còn nhu cầu tiêu thụ sừng, tê giác vẫn bị đe dọa. Thay đổi nhận thức, xóa bỏ mê tín mới là giải pháp gốc rễ. Giá trị thực sự của tê giác là khi chúng sống tự do trong tự nhiên. Hãy nói không với các sản phẩm từ sừng tê giác để bảo vệ loài vật này cho thế hệ mãi sau. Đừng để tê giác đến chỉ còn là ký ức. Đến Indonesia, họ Sumatra, phân loài họ nhỏ nhất và cuối cùng ở đây, chỉ còn dưới 400 cá thể. Nguyên nhân chính là phá rừng để trồng cỏ dầu, khiến môi trường sống và nguồn thức ăn của họ bị thu hẹp nghiêm trọng. Khi rừng mất, họ buộc phải vào khu dân cư, dẫn đến xung đột với con người và thường bị giết hại. Ngoài ra, họ còn bị săn bắt lấy xương, da, nanh để làm thuốc và đồ trang trí. Những chiếc bẫy dây tàn nhẫn khiến họ chết đau đớn. Các tổ chức bảo tồn đang tăng cường tuần tra, sử dụng công nghệ và giáo dục cộng đồng để bảo vệ họ. Tuy nhiên, nếu phá rừng và thị trường cho đến còn tồn tại, tương lai của họ Sumatra vẫn rất mong manh. Cần sự cam kết mạnh mẽ từ các tập đoàn, thay đổi thói quen tiêu dùng và hợp tác quốc tế. Chỉ có giải pháp toàn diện mới cứu được chúa Sơn Lâm khỏi tuyệt chủng. Đừng để họ Sumatra biến mất mãi mãi, hãy hành động trước khi quá muộn. Với châu Á, biểu tượng của sức mạnh và trí tuệ, đang suy giảm nghiêm trọng, chỉ còn khoảng 40.000 đến 50.000 cá thể. Nguyên nhân lớn nhất là mất và phân mảnh môi trường sống do phát triển nông nghiệp, đô thị hóa và hạ tầng. Đàn vội bị chia cắt, không thể giao phối, dẫn đến suy giảm đa dạng di truyền và sức khỏe. Khi thiếu thức ăn, vội vào làng phá hoại mùa màng, gây xung đột với người dân và bị giết hại. Ngoài ra, với con bị bắt phục vụ du lịch, phải chịu huấn luyện tàn bạo, nỗ lực bảo tồn tập trung vào bảo vệ rừng, thiết lập hành lang sinh học và giảm xung đột người vội. Các giải pháp như hàng rào ống, ốt, cảnh báo sớm giúp hạn chế vội vào nông nghiệp, nâng cao nhận thức cộng đồng là chìa khóa để chung sống hòa bình với vội. Vội là kỹ sư hệ sinh thái, giúp duy trì sức khỏe rừng. Bảo vệ vối cũng là bảo vệ lá phổi xanh của hành tinh, hay giữ lại người khổng lồ hiền lành này cho tương lai. Cá heo sông Dương Tử, nữ thần của dòng sông dài nhất châu Á, đã chính thức tuyệt chủng chức năng. Loài cá heo nước ngọt này từng tồn tại hơn 20 triệu năm, nhưng chỉ vài thập kỷ đã biến mất vì con người. Nguyên nhân chính, ô nhiễm nước, giao thông thủy ồn ào, va chạm tàu thuyền và đánh bắt cá hủy diệt. Nước thải công nghiệp, hóa chất độc hại tích tụ khiến cá heo bệnh tật, giảm sinh sản. Tiếng ồn từ tàu thuyền làm rối loạn định vị, nhiều cá thể chết vì va chạm hoặc mặc lưới. Năm 2006, khảo sát lớn không tìm thấy cá thể nào, và năm sau đó, loài này bị tuyên bố tuyệt chủng chức năng. Đây là loài động vật có vú đầu tiên tuyệt chủng do con người trong thế kỷ 21. Sự biến mất của cá heo sông Dương Tử là lời cảnh tỉnh về hậu quả của phát triển thiếu bền vững. Tuyệt chủng là mãi mãi. Chúng ta không thể lấy lại những gì đã mất. Hãy bảo vệ môi trường trước khi quá muộn. Đừng để những câu chuyện buồn như thế này lặp lại. Đười ươi Borneo, người của rừng sâu, đã mất hơn 50% số lượng trong 60 năm qua. Nguyên nhân lớn nhất là phá rừng để lấy gỗ, khai thác mỏ và trong cổ dầu. Khi rừng bị phá, đười ươi mặt nhà, mất thức ăn, buộc phải xuống đất, dễ bị tấn công hoặc xung đột với con người. Nhiều đười ươi mẹ bị giết, con non bị bắt bán làm thú cưng hoặc cho vườn thú. Để bắt một con non, nhiều con mẹ phải chết, bi kịch nối tiếp bi kịch. Các trung tâm cứu hộ đang nỗ lực phục hồi và tái thả đười ươi, nhưng rừng ngày càng ít đi. Việc tiêu dùng sản phẩm từ dầu cỏ phá rừng góp phần đẩy đười ươi đến bộ tuyệt chủng. Lựa chọn sản phẩm bền vững là hành động nhỏ nhưng ý nghĩa lớn. Hãy bảo vệ rừng để đười ươi không trở thành kẻ vô gia cư trên chính quê hương mình. Mọi quyết định tiêu dùng của bạn đều có thể tạo ra sự khác biệt. Đừng để người rừng chỉ còn trong ký ức. Hành động ngay hôm nay.
Rùa biển Hawksbill, rùa đổi mới, nổi tiếng với chiếc mai tuyệt đẹp, cũng là nguyên nhân khiến chúng bị săn bắt tàn nhẫn. Mai rùa được dùng làm trang sức, đồ trang trí dù đã bị cảm nhưng thị trường cho đến vẫn tồn tại. Ngoài săn bắt, rùa đổi mới còn bị đe dọa bởi mật rắn san hô, ô nhiễm nhựa và lưỡi ma. Rùa thường nhằm túi nylon với sữa ăn phải sẽ chết vì tắc ruột. Bãi đè bị đô thị hóa, ánh sáng nhân tạo làm rùa con mắt phương hướng tỷ lệ sống sót cực thấp. Chung rùa cũng bị săn trộm và động vật ăn thịt. Các nỗ lực bảo tồn tập trung vào bảo vệ bãi để tuần tra chống trộm trứng dọn rác biển. Gần thế vệ tinh giúp theo dõi hành trình di cư, xác định khu vực cần bảo vệ. Nâng cao nhận thức cộng đồng và du khách là chìa khóa bảo vệ rùa biển. Đừng mua sản phẩm từ đổi mới, hãy trả lại bình yên cho đại dương. Hãy để rùa biển tiếp tục hành trình hàng triệu năm của mình. Báo Amur, loài mèo lớn hiếm nhất hành tinh, chỉ còn hơn 100 cá thể ngoài tự nhiên. Nguyên nhân mất rừng do khai thác gỗ, cháy rừng, chuyển đổi đất nông nghiệp và suy giảm con mồi. Săn trộm lấy lông và xương vẫn là mối đe dọa lớn, dù đã có bảo vệ nghiêm ngặt, số lượng ít khiến giao phối cần huyệt, giảm đa dạng di truyền, làm quần thể yếu đi. May mắn, các khu bảo tồn lớn và hợp tác Nga-Trung đã giúp số lượng báo tăng chậm nhưng ổn định. Tuần tra, trồng săn trộm, phục hồi con mồi và tạo hành lang sinh thái đang được triển khai. Chỉ cần một cá thể chết cũng là tổn thất lớn cho cả quần thể. Báo Amur là minh chứng, nếu quyết tâm, chúng ta vẫn có thể cứu vãn tình thế. Hãy tiếp tục bảo vệ và mở rộng môi trường sống cho loài báo này. Đừng để bóng ma rừng taiga biến mất mãi mãi. Mọi hành động bảo vệ đều có ý nghĩa sống còn. Cùng nhau giữ lại kỳ quan của thiên nhiên này. Khỉ mũi hạch vàng, loài linh trưởng kỳ lạ của núi cao Trung Quốc, nổi bật với bộ lông vàng óng và khuôn mặt xanh. Chúng sống thành đàn lớn ở rừng ôn đồi, nhưng môi trường sống ngày càng bị thu hẹp do khai thác gỗ, nông nghiệp và hạ tầng. Mất rừng khiến nguồn thức ăn khan hiếm, đặc biệt vào mùa đông. Trước đây, chúng còn bị săn bắt lấy lông và thịt, nhưng hiện đã được bảo vệ nghiêm ngặt. Sự phân mảnh môi trường sống gây giao phối cần huyết, giảm sức đề kháng với dịch bệnh. Chính phủ Trung Quốc đã thành lập nhiều khu bảo tồn, phát triển du lịch sinh thái để bảo vệ loài này. Nhờ đó, số lượng khỉ mũi hạch vàng đã dần ổn định ở một số nơi. Tuy nhiên, chúng vẫn bị đe dọa và cần tiếp tục bảo vệ rừng, kết nối hành lang sinh thái. Khỉ mũi hạch vàng là báu vật sống của núi tuyết, hãy giữ gìn cho thế hệ mai sau. Bảo vệ rừng là bảo vệ tương lai của loài vật quý hiếm này. TT, loài động vật có vú bị buôn bán trái phép nhiều nhất thế giới, đang đối mặt nguy cơ tuyệt chủng. 8 loài TT ở châu Á và châu Phi đều bị săn bắt vì thịt và vảy, dù vậy chỉ là keratin như móng tay người. Thịt TT bị coi là xa xỉ, vậy bị mê tín là thuốc chữa bệnh, dù không có bằng chứng khoa học. Cơ chế phòng thủ cuộn tròn của TT vô dụng trước con người, khiến chúng dễ bị bắt. Hàng trăm nghìn con TT bị giết mỗi năm, mạng lưới buôn lậu xuyên quốc gia hoạt động tinh vi. Việc bảo vệ TT rất khó vì chúng sống về đêm, nhút nhát, khó theo dõi và nuôi nhốt. Nếu không chấm dứt nhu cầu tiêu thụ, TT sẽ tuyệt chủng trong thập kỷ tới. Cần chiến dịch truyền thông mạnh mẽ để xóa bỏ quan niệm sai lầm về vảy TT. Khi không còn người mua, sẽ không còn kẻ bán. Hãy nói không với sản phẩm từ TT để cứu loài vật đáng thương này. Mỗi lựa chọn của bạn đều có thể cứu một sinh mạng. Đừng để TT biến mất khỏi trái đất. Gấu trúc lớn, biểu tượng bảo tồn toàn cầu, từng đối mặt nguy cơ tuyệt chủng do mất rừng trẻ và phân mảnh môi trường sống. Chúng phụ thuộc gần như hoàn toàn vào trẻ, nên rất dễ bị tổn thương khi rừng bị thu hẹp. Chính phủ Trung Quốc đã triển khai chương trình bảo tồn quy mô lớn, thành lập hàng chục khu bảo tồn, cầm khai thác gỗ, trông lại rừng trẻ và tạo hành lang xanh. Các trung tâm nghiên cứu, nhân giống và thu tình nhân tạo giúp tăng tỷ lệ sinh sản thành công. Nhờ nỗ lực này, số lượng gấu trúc đã phục hồi, được IUCN chuyển từ nguy cấp xuống sắp nguy cấp năm 2016. Tuy nhiên, biến đổi khí hậu vẫn là thách thức lớn, có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ. Việc bảo vệ môi trường sống và duy trì nỗ lực bảo tồn vẫn là nhiệm vụ hàng đầu. Câu chuyện thành công của gấu trúc cho thấy, khi có ý chí và đầu tư, chúng ta có thể cứu các loài vật khỏi bờ vực tuyệt chủng. Hãy tiếp tục bảo vệ gấu trúc và các loài động vật khác. Mỗi thành công là nguồn cảm hứng cho công tác bảo tồn toàn cầu. Chung tay vì một hành tinh đa dạng sinh học. Chúng ta vừa đi qua câu chuyện của 10 loài động vật đang đấu tranh sinh tồn. Mỗi loài một bi kịch, nhưng đều bị đe dọa bởi hoạt động của con người. Sự thay đổi bắt đầu từ những hành động nhỏ, nói không với sản phẩm từ động vật hoang dã, chọn sản phẩm bền vững, ủng hộ bảo tồn, giáo dục cộng đồng. Đừng nghĩ hành động của một người là nhỏ bé, nhiều hành động nhỏ sẽ tạo nên làn sóng thay đổi lớn. Hãy chung tay để những loài vật quý hiếm không chỉ còn trong sách vở hay viện bảo tàng. Chia sẻ video này để lan tỏa thông điệp bảo vệ động vật hoang dã. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe, hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.